Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Đậu hũ không chỉ là một món ăn dân dã quen thuộc mà còn là nguyên liệu đa năng, có thể biến tấu thành nhiều món ăn ngon và lạ miệng. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một món ngon từ đậu hũ. Đậu được kết hợp với một ít nguyên liệu khác và với một ít rau củ, tạo nên một món ăn không chỉ thơm ngon mà còn đẹp mắt nữa. Có thể dùng để đãi tiệc, ăn với cơm, với mì đều hấp dẫn. Cách làm rất dễ và đơn giản. Nào chúng ta cùng vào bếp nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế các nguyên liệu. Mình dùng ở đây là một ít nấm trắng. Bạn nào có biết nó tên là nấm gì không nè? Mình không biết tên nhưng nó ăn rất là ngon luôn đó. Cắt bỏ gốc và mình tháo rời nó ra như thế này. Các bạn có thể thay thế bằng các loại nấm khác cũng được. Mình dùng thêm ở đây là 5 đến 6 cái nấm hương, ngâm nở, rửa sạch. Và bây giờ thì mình cắt sợi dày như thế này ha. Dùng một ít bông cải xanh hoặc là bông cải trắng cũng được, tùy thích nhé các bạn. Mình cắt ra ha. Cà rốt thì mình dùng khoảng nửa củ vừa như thế này, tỉa hoa và mình cắt khoanh mỏng cỡ 6 ly ha. Ngò rí này thì để trang trí nè, còn 2 tép hành lá thì mình cắt khúc ra ha. Mình dùng ở đây là khoảng 15 gram hành tím và 10 gram tỏi. Mình cắt ra và cho vô cối để xay nhuyễn nha. Mình cắt nhỏ mực. Làm món này thì các bạn dùng đậu hũ non. Loại đậu hũ non dùng để nấu canh chứ không phải là đậu để chiên nha các bạn. Mình dùng ở đây là 2 cây đậu hũ non như thế này. Cắt khoanh dày khoảng 2 cm. Đậu này rất là mềm, dễ vỡ nên mình nhẹ tay thôi nha. Cắt khoanh xong thì các bạn áo liền qua bột chiên giòn hoặc là bột bắp cũng được. Áo bột xong thì mình cho vào chiên liền. Đừng có để lâu quá, đậu bị ra nước sẽ dễ vỡ lắm nha các bạn. Cho dầu vào chảo nhiều một chút nè. Dầu nóng thì mình cho đậu vào chiên với lửa vừa. Chiên đến khi nó vàng nhẹ đều hai mặt như thế này là được rồi ha. Mình vớt ra luôn. Kế đến thì mình cho nước sôi vào nồi để trụng các nguyên liệu nha. Đầu tiên thì mình cho bông cải, cà rốt, trụng sơ trong 40 giây. Sau đó mình vớt ra rổ cho ráo nước. Tiếp đến mình trụng sơ nấm hương. Mình đảo qua đảo lại một chút rồi mình vớt ra cho ráo ha. Cũng nước này luôn thì mình cho tôm và mực vào trụng luôn nha các bạn. Mình trụng khoảng 30 giây là được rồi. Cho nó săn lại như vậy là được ha. Mình vớt ra cho ráo luôn. Mình pha luôn sốt để chút nữa mình dùng cho nhanh ha. Gồm có 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê đường. Trộn đều lên nha các bạn. Cho vào chén nửa muỗng canh bột bắp hoặc là bột năng cũng được. Và mình cho vào khoảng 4 muỗng canh nước. Khuấy tan để chút nữa mình dùng đến ha. Tiếp theo là xào. Bước này rất nhanh nên mình phải chuẩn bị mọi thứ để dễ thao tác nè. Cho vào chảo khoảng 1 muỗng canh dầu. Rồi mình cho hành tỏi xay vào phi lên. Khi nghe mùi thơm và hơi chuyển vàng thì mình cho tôm và mực vào đảo đều nha. Bây giờ thì mình tăng lửa trên mức trung bình nha các bạn. Và mình nêm vào 1 muỗng canh sốt đã pha sẵn lúc nãy. Tiếp tục thì mình cho nấm vào đảo đều.
Và mình thêm vào nửa chén nước nha. Sau đó mình cho bông cải, cà rốt nè, xào lên. Nêm thêm vào 2 muỗng canh sốt. Mình đảo đều cho tất cả thấm gia vị. Sau đó thì mình cho vào 3 muỗng canh bột bắp đã pha lúc nãy. Trộn lên cho chín bột nha. Như vậy là được rồi nè. Mình tắt bếp. Thêm một bước nữa là nướng nha. Mình xé 2 miếng giấy bạc to to một chút ha. Khổ giấy của mình bề ngang là 30 cm thì mình xé chiều dài khoảng 50 cm ha. Để 2 miếng chồng lên nhau như thế này. Tránh bị rách giấy bạc nha các bạn. Rồi mình xếp đậu hũ bên dưới nè. Rồi mình cho hỗn hợp đã xào lên trên. Cho lên mặt 2 nhánh tiêu xanh và hành lá cắt khúc nữa. Bọc kín lại. Phần giấy bạc thừa thì các bạn nắn theo hình thù gì cũng được, rất là dễ luôn, tùy thích nha. Dễ nhất là mình túm tròn lại là được ha. Bảo đảm là phải thật kín nha các bạn. Rồi mình cho vào nồi chiên không dầu, nướng ở nhiệt độ 200 độ C bằng 400 độ F trong vòng 5 phút. Sau đó lấy ra đặt lên chảo gang. Nung nóng chảo để giữ nhiệt ha. Nếu không nướng thì các bạn có thể đặt thẳng vào chảo gang cũng được. Sau đó thì mình nung nóng chảo gang lên để trên bếp ga để giữ nóng nha các bạn. Món này ăn kèm với mì chiên giòn hoặc cơm rất là ngon, hoặc là ăn không, làm món nhắm lai rai rất là hợp luôn. Khi ăn thì chấm thêm một ít nước tương cho đậm đà nè. Tôm mực giòn ngọt nóng hổi luôn. Nấm, bông cải, cà rốt được kết hợp giúp tăng thêm hương vị cho món ăn. Đậu hũ non thơm mềm như tan trong miệng, rất là hấp dẫn. Món ăn Việt thật là đa dạng phải không các bạn? Chỉ thêm bước nướng nữa là làm thay đổi hương vị, giúp món ăn ngon và hấp dẫn hơn rất nhiều. Chúc các bạn nhiều sức khỏe và nấu ăn nhiều món ngon cho gia đình thưởng thức nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.